Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Thiết nghĩ việc nạp cả đống tiền vào game online hay mua các bản Collector's Edition hoặc là đăng ký các gói VIP dài hạn là điều mà nhiều tay chơi có máu mê thực hiện. Tuy nhiên, có thể bạn chưa biết rằng đó chỉ là muỗi so với những thứ thoạt nhìn cũng không đến nỗi đắt lắm, nhưng thực tế trị giá cả một gia tài. Bạn có thắc mắc những món đồ đó mặt mũi như thế nào mà đắt như thế không? Thế thì hãy cùng em gái Mọt điểm qua danh sách này và cũng đừng hết hồn vì thật sự có người đã cà thẻ chi cả núi tiền để sở hữu chúng mà mặt không biến sắc đấy. Ngồi còn bé thơ, Mọt tôi đã bỏ 20.000 cho cái card game mà bọn trẻ trong xóm đã nhìn tôi với cặp mắt ngưỡng mộ đầy ánh hào quang rồi. Giờ lớn lên thì số tiền ấy cũng gấp lên vài số không, nhưng cũng chỉ dừng lại ở 2 triệu là hết cỡ. Thế nhưng anh em biết gì không, tôi đã phải uống thuốc trợ tim khi thấy danh sách những vật phẩm siêu đắt đỏ trong game này. Anh em không tin ư, chuẩn bị tinh thần để bị số đè đi nha. Tài khoản Steam đắt nhất thế giới đâu đó cỡ 6 tỷ Việt Nam đồng. Đầu tiên, tài khoản game này được gọi là đắt nhất thế giới không phải vì nó được mua đi bán lại hay là số lượng game được mua, mà bởi vì bộ sưu tập các huy hiệu mà nó đang sở hữu. Theo đó, tài khoản của người chơi có nickname Stuck đang sở hữu tới 6.500 huy hiệu vàng cùng với 566 huy hiệu bạc, với tổng giá trị lên tới 242.881 USD, khiến cho tài khoản này trở thành tài khoản Steam đắt giá nhất cái hành tinh. Nếu bạn là người chơi hệ PC chắc cũng nắm sơ sơ rồi. Còn nếu bạn chưa hiểu huy hiệu badge là cái giống gì mà đắt như vậy thì đầu tiên Steam tạo ra hệ thống huy hiệu và trading card để người dùng có thể cá nhân hóa profile của bản thân để không cho đụng hàng với ai hết. Trong đó Steam Trading Card là vật phẩm ngẫu nhiên được trao tặng cho anh em đang trải nghiệm trò chơi hoặc nạp tiền, và khi thu thập đủ thẻ chúng ta có thể ghép thành huy hiệu. Ủa, chi vậy? Vậy thôi thì mắc gì phải cày cuốc nạp tiền hay lên chợ trao đổi chi cho cực vậy. Đầu tiên, huy hiệu dùng để trưng cho đẹp trên profile Steam. Sau đó, với mỗi cấp huy hiệu bạn sẽ nhận được một hình nền và một biểu tượng cảm xúc đặc biệt khi chém gió với bằng hữu trên Steam. Giải quyết xong các khâu đẹp, kế đến sẽ là các khâu oai. Khi ghép xong một huy hiệu, bạn sẽ nhận được kinh nghiệm để lên level Steam. Level Steam cao sẽ giúp cho bạn thêm slot trong friend list cũng như là slot showcase trong profile. Lên đến một cấp độ nào đó sẽ được đổi màu Steam nữa. Đến đây anh em cũng hiểu vì sao tài khoản của Stuck đắt đỏ rồi chứ gì. Về thực tế thì không thể nào đủ thời gian cày số lượng trading card để ghép từng ấy huy hiệu, và chắc chắn phải cà thẻ nạp tiền hay lên chợ mua card về ghép huy hiệu là cách đơn giản nhất và dĩ nhiên cũng tốn kém nhất rồi. Ngoài ra anh chàng này hoặc cô nàng này cũng đã khá chịu chi khi mà bỏ ra số tiền 36.232 đô để mua game. Dù thực tế cái tài khoản này chủ yếu chỉ chơi các trò như CSGO, H1Z1, King of the Hill, ABB Reloaded và The Elder Scrolls Online. Các game còn lại hầu như là không được ngó ngàng tới. Chẳng ai biết được danh tính cũng như diện mạo thật của Stuck, nhưng mà nghe đồn y là một thành viên của Hoàng gia Qatar, hay thậm chí hoang đường hơn là chức sắc cấp cao trong hội kính Illuminati. Nhiệm vụ của gã là dùng game để tẩy não toàn nhân loại, với bước đầu tiên là khiến bàn dân thiên hạ hết hồn vì cái tài khoản Steam trị giá 6 tỏi Việt Nam đồng của mình. Thẻ bài Pokemon từ 100.000 đến triệu đô, nhìn vào là rét ngay. Thì Yu-Gi-Oh đã phổ cập cho chúng ta khái niệm về một tấm giấy được in màu mè hóa lá hẹ có thể đắt đến mức không tưởng. Nhưng mà thật ra, trước khi gã thần bài chuyên nghiệp chơi hắc làm mưa làm gió thì Pokemon, hay xưa hơn nữa là Magic the Gathering, đã xác định một điều bất hủ, đó là cái giá phải trả khi lỡ sa chân vào cái thú vui này chưa bao giờ là rẻ. Nhớ cái hồi năm 2018, nhà đấu giá trực tuyến trên eBay đã hoan hỉ cho biết họ đã đấu giá thành công lá bài Black Lotus trị giá 87.672 đô, tương đương 2 tỷ Việt Nam đồng. Đây là một trong số những lá bài được bán với giá đắt nhất trong lịch sử liên quan đến từ game Magic the Gathering này. Không thua kém người tiền bối, game thẻ bài Pokemon cũng có những lá bài chỉ nghe giá thôi mà Mọt tôi cũng đã muốn lên cơn nóng lạnh rồi. Đầu tiên, hãy đến với món khai vị cùng lá bài Lugia First Edition Neo Genesis. Cũng giống như Mewtwo, Lugia không chỉ là một trong những Pokemon huyền thoại mà còn là một phần ký ức tuổi thơ của rất nhiều trẻ em trên toàn thế giới. Chú chim này xuất hiện lần đầu tiên trong bộ phim hoạt hình Pokemon The Movie 2000 vào năm 1999. Với tuổi thọ lâu đời, Lugia First Edition Neo Genesis phiên bản đầu tiên đã nhanh chóng trở thành một trong những lá bài Pokemon hiếm và đắt nhất trên thế giới.
vào tháng 11 năm 2020, một phiên bản Lugia First Edition Neo Genesis đời đầu đã được bán với giá 129.000 USD trong cuộc đấu giá tại trang thương mại điện tử PWCC. Có giá hơn 100.000 nhưng mà Lugia First Edition Neo Genesis cũng chỉ là sự mở đầu nhẹ nhàng nếu mà so với những kẻ tiếp nối mang tên Pikachu Illustrator. Số là vào năm 1997, CoroCoro Comics đã tổ chức một cuộc thi hội họa và phần thưởng dành cho những người chiến thắng chính là thẻ bài Pikachu Illustrator. Trong 5 năm sau đó, những tấm thẻ này liên tục được sang tay từ người chơi này đến nhà sưu tập kia với mức giá dao động từ 195.000 cho tới 200.000 đô la. Đến năm 2020, một lá bài Illustrator đã được bán ra với mức 250.000 đô la. Được biết hiện tại chỉ có 20 thẻ Pikachu Illustrator được sản xuất. Và không những thế, theo các chuyên gia thẩm định, giá trị của những thẻ Pokemon này còn sẽ tiếp tục được tăng mạnh trong những năm sắp tới. Nói về Pokemon, chắc chắn không thể nào không nói đến Charizard. Ai mà không biết cái chú rồng lửa này thì chắc chắn chưa bao giờ chơi game hay xem Pokemon đâu ha. Charizard không chỉ gắn bó với tuổi thơ của rất nhiều fan hâm mộ Pokemon, đặc biệt là đối với những dân chơi thuộc thế hệ 8X, 9X, mà còn là một trong những sinh vật quan trọng nhất của thế giới Pokemon. Những phiên bản thẻ bài đầu tiên của rồng Charizard First Edition được ra mắt vào năm 1999. Rõ ràng là rất đắt, song vẫn không thể nào đắt bằng phiên bản Shadowless, phiên bản không in bóng cùng loại. Vào ngày 9 tháng 10 năm 2020, Logic, cựu rapper kiêm streamer nổi tiếng trên Twitch, đã trả hơn 226.000 USD cho một tấm bài First Edition Charizard Grade 10. 2 tháng sau, trong phiên đấu giá trên PWCC, một dân chơi đã trả 369.000 USD để mua một chiếc thẻ khác. Và số tiền khổng lồ này đã khiến cho Charizard First Edition Shadowless Grade 10 trở thành một trong những lá bài Pokemon đắt nhất từng được chào bán tính tới thời điểm hiện tại. Nhưng mà anh em hãy uống thuốc trợ tim đi, vì nó chưa là gì so với thứ nằm bên dưới đâu. Được biết, thông thường các thẻ bài Trophy sẽ được chia làm 3 loại, tương ứng với 3 thứ hạng cao nhất trong các giải đấu Pokemon, bao gồm Bronze, hạng 3, Silver, hạng nhì và cuối cùng sẽ là Gold, hạng nhất. Các loại thẻ bài đặc biệt này chính là phần thưởng vô giá dành cho những người chiến thắng trong các giải vô địch thế giới được tổ chức tại Nhật Bản. Theo một tôi tìm hiểu, trên toàn thế giới chỉ có vỏn vẹn 4 cái trophy Pikachu Gold First Place và một trong số đó hiện đang được rao bán trên eBay với giá 2 triệu đô la. Tuy nhiên đến nay chủ sở hữu vẫn chưa tìm được người mua, chắc có lẽ cũng bởi vì cái giá tiền trên trời của lá bài này quá là chát. Băng game Super Mario siêu hiếm được sang tay 660.000 đô. Khi nói đến cái trò chơi kinh điển một thời trên hệ máy NES huyền thoại, thật khó mà có thể có ai đó dám bỏ qua cái tên Super Mario Bros. Tựa game này chắc chắn là một trong những sáng tạo mang tính biểu tượng của mọi thời đại mà nhiều năm sau nữa chúng ta vẫn có thể nói về nó. Giá trị của Mario không chỉ nằm ở những khái niệm văn hóa đại chúng đầy trừu tượng mà còn rất thực tế, kiểu cơm áo gạo tiền, khi những món đồ liên quan đến tựa game này đều được các nhà sưu tập săn lùng với mức giá cao ngất ngưỡng. Trường hợp này là một băng cartridge được sản xuất và tung ra thị trường vào năm 1986. Vào tháng 4 năm 2021, nhà đấu giá Heritage Auction đã bán thành công một băng game Super Mario Bros cực hiếm dành cho hệ máy Nintendo Entertainment System với giá 660.000 đô la Mỹ, khoảng hơn 15 tỷ đồng Việt Nam. Phá vỡ kỷ lục thế giới trước đây nắm giữ bởi một bản game Super Mario 3 với giá 156.000 đô vào hồi tháng 11 năm 2020. Có hai lý do khiến cho bản game này được đánh giá cao như vậy. Đầu tiên là bởi vì tình trạng của nó còn nguyên như mới. Ngay cả tấm thẻ nhựa để treo game cũng còn nguyên vẹn. Thêm vào đó, nó cũng là một trong những băng game đầu tiên được Nintendo mở bán trong một khoảng thời gian ngắn vào năm 1986 trước khi thay đổi bao bì. Nghe đồn cái băng game Super Mario Bros này vốn được mua để làm quà Giáng sinh vào năm 1986. Tuy nhiên người mua lại để quên nó ở trong ngăn kéo gần 3 thập kỷ. Vậy là nhờ vào trí nhớ kém của mình mà người này bỗng dưng có được cả một gia tài. Trời ơi, chắc một tôi cũng nên bắt đầu đi mua đĩa game rồi giả vờ quên luôn quá à. Tuy nhiên, với việc giá cả của các thẻ bài và game tăng nhanh một cách chóng mặt như vậy trong khoảng thời gian gần đây, có ý kiến cho rằng thay vì vui mừng vì giá trị của game bắt đầu được coi trọng thì game thủ nên lo lắng nhiều hơn. Vì sao hả? Bởi vì đặt ra những mức giá vô lý như thế này có thể gây ảnh hưởng tới khả năng lưu trữ của những trò chơi hiếm của anh em trong tương lai. Không chỉ vậy, có khả năng những băng mà đĩa game này cũng sẽ trở nên giống như những bức tranh cổ điển, trở thành những dụng cụ để rửa tiền. Dĩ nhiên, thể thao điện tử cũng không thua chị kém em.
Tuy sinh sao đẻ muộn nhưng thể thao điện tử đã nhanh chóng chứng tỏ các đại gia trong bộ môn này cũng nhiều không kém gì băng cá voi trong những thể loại game truyền thống. Từ con dao bướm Doppler Sapphire cho đến IWP Souvenir Dragon Lore hay cái quái gở hơn là skin cho găng tay thể thao Pandora Box, tất cả đều chứng minh một chân lý bất biến. Thứ gì mua được bằng rất nhiều tiền thì thứ đó chắc chắn sẽ rất đắt đỏ. Đầu tiên, hãy đến với mức giá mới nhất vừa bị các nhà sưu tập Trung Quốc phá vỡ. Thật ra tôi không ngạc nhiên vụ này cho lắm, cái gì Trung Quốc thiếu chứ tiền là không à. Mới đầu năm nay, cộng đồng game thủ CSGO đã phát sốt với những thông tin giao dịch lớn nhất trong lịch sử của tựa game đã được thực hiện với mức giao dịch trị giá 780.000 đô la mèo. Trong khi một số người chơi chờ đợi săn sale trong suốt cả năm để tích góp vài skin giá rẻ cho súng lục của họ, thì tại xứ sở cấu trúc có hai ông kẹ đã lạnh lùng xuống tay cho AK-47 Case Harden và súng nhắm AWP Dragon Lore mà không có một chút rung rẩy nào. Để cho dễ hình dung nha, thì vụ giao dịch này nó khiếp đến nỗi với một tôi biết gần 800.000 đô la là khoản tiền mà chắc cả đời này họa mai trúng diệt lót thì mình mới có thể nhìn thấy được. Đối với những người bình thường, có thể khó mà tin rằng có ai đó là có thể cà thẻ hết 780.000 đô la cho một món đồ ảo ở trong game. Nhưng vấn đề là người giàu tiêu tiền hẳn có lý do của họ. Chúng ta cũng đành chép miệng và tiếc nuối rằng hóa ra đầu thai cũng là một môn học vấn đầy tính nhân văn mà thôi. Ngoài phi vụ giao dịch gây chấn động hồi đầu năm trong tựa game của Valve, cũng vẫn có nhiều món hàng trị giá mà nội nghe mức giá không thôi cũng đủ thấy rét rồi. Có thể kể đến một vài ví dụ điển hình như Star Trek M9 Bayonet Crimson Wave, đâu đó 15.000 đô la, Factory New Hall ST có giá cỡ 40.000 đô la, hay Skin Case Harden của AK-47 ST MW661 có 4 biểu tượng Titan. Cadowise 2014 có giá 150.000 USD. Trời ơi. Và những thứ lặt vặt nhưng có thể đắt hơn cả vàng. Là một series game nổi tiếng về sự hài hước và bấn bựa của mình, Saints Row chưa bao giờ thiếu những trò chơi trội. Vì thế cũng không có gì đáng ngạc nhiên khi đội ngũ phát triển của Volition công bố một phiên bản game đặc biệt duy nhất có giá 1 triệu đô la. Dĩ nhiên đây cũng chỉ là một trò đùa vui kèm theo hiệu ứng truyền thông để quảng bá cho tựa game khi vừa ra mắt. Nhưng mà nếu bạn giàu và sẵn lòng quẹt thẻ chịu mua thì Volition ngại gì mà không bán, vì nó quá là được giá luôn. Những vật phẩm mà bạn sẽ nhận được khi chịu chi 1 triệu đô la cho bản game này bao gồm game, dĩ nhiên, và một vé bay lên không gian do hãng Virgin Galactic cung cấp, 2 chiếc xe hơi Lamborghini Gallardo và Toyota Prius và vé máy bay đến Dubai, 1 tuần ở miễn phí tại phòng Top Royal của khách sạn Burj Al Arab ở Dubai, và nhiều cúp bông, phẫu thuật thẩm mỹ, khóa huấn luyện gián điệp cùng nhiều thứ linh tinh khác bao gồm trải nghiệm bị tổ chức khủng bố giả mạo bắt cóc làm con tin. Dĩ nhiên là sẽ được giải cứu vì chỉ là trò chơi cảm giác mạnh. Tuy nhiên nếu bạn có 1 triệu đô la trong tay, việc mua bản game này sẽ rất là phí tiền, bởi theo ước tính, giá trị của tất cả những vật phẩm cùng dịch vụ này chỉ rơi vào khoảng 630.000 đô la mà thôi. Ngoài game offline tặng kèm đồ chơi, thì game online cũng không hề kém cạnh khi sở hữu nhiều vật phẩm ảo khiến cho người ta ngạc nhiên về mức giá của chúng. Còn nhớ khi Diablo 3 có tính năng giao dịch trang bị thông qua sàn đấu giá bằng tiền thật. Một món vũ khí tên Echoing được coi là hiếm nhất và có giá trị nhất tại thời điểm đấy. Cái chùy đặc biệt này không hề thu hút được sự chú ý của người chơi cho tới khi giá bán của nó tăng giọt từ 250 đô lên tới 14.000 đô la, hay tương đương 40 tỷ tiền vàng ở trong game. Mức giá này được đẩy lên cao thông qua vô số lần giao dịch mua đi bán lại vài lần trước khi trở thành món hàng đắt đỏ nhất. Đáng mua hay không thì tùy nhận định, nhưng một cây katana hàng thật loại mài bén vẫn được xài, mà chủ yếu chỉ để treo trong phòng làm phong thủy, có giá chỉ bằng 1/10 Echoing Fury. Cách đây tròn 10 năm, tại Trung Quốc, nhà phát hành Snail Games từng tổ chức một cuộc đấu giá vật phẩm độc quyền trong game online Cửu Âm Chân Kinh hết sức là đình đám. Một số món vũ khí đã được bán đi với mức giá từ 1.000 đô cho tới 2.500 đô, nhưng có một món hàng đã thu hút sự chú ý và làm lu mờ tất cả những thứ còn lại. Cụ thể, Võ Lâm Chí Tôn Bảo Đao Đồ Long đã được bán đi với giá 10 vạn nhân dân tệ, tương đương với 16.000 đô la cho một fan cực kỳ trung thành. Người sẵn sàng chi ra cả một gia tài vì một vật phẩm ảo, nhưng nếu Echoing Fury ít ra còn có thể dùng để đánh quái trong game, thì thất chủng binh khí có thể hiểu là 7 loại vũ khí chí tôn hư cấu trong binh khí phổ cũng hư cấu nốt của Bách Hiểu Sinh chỉ là hàng skin, tức là chỉ đeo lên người đứng giữa thành thị và múa cho đẹp nhằm giải quyết cái khâu oai thôi, chứ không có bất kỳ tác dụng gì khác. Và cũng để chốt lại nội dung của ngày hôm nay, mời anh em cùng mọt đến với vụ làm ăn có lãi duy nhất từ đầu tới giờ khi dùng tiền mua đồ ở trong game lẫn ở ngoài.
Được biết, Entropia là tựa game nhập vai trực tuyến được sản xuất cho những doanh nhân ở trong game. Trong trò chơi, anh em có thể mua và bán tất cả các loại vật phẩm bản thân có được, bao gồm một hành tinh nếu đủ khả năng tạo ra cái đồ chơi đó. Theo thống kê thì game thủ kinh doanh thành công nhất trong quá trình làm giàu từ Entropia không ai khác ngoài thanh niên John Jacobs. Nhà đầu tư online này đã mua hẳn một tiểu hành tinh rồi biến thành khu nghỉ dưỡng cực xịn trong game, rồi đặt tên là Club Never Die. Thông qua Club Never Die, Jacobs đã thu về một khoản khá. Và nếu gã không nói xạo thì nghe đâu kiếm khoảng 200.000 đô la trên năm từ tiền vé tham quan của khách du lịch ảo. Sau khi cảm thấy đã kiếm đủ, đến năm 2010, Jacobs sang tay luôn Club Never Die cho nhà đầu tư khác với giá 635.000 đô. Wow, thật đang ngưỡng mộ đó ha. Anh em đã thấy rùng mình sau khi nghe trọn danh sách này chưa? Nếu biết vật phẩm trong game nào đắt đỏ nữa thì hãy comment bên dưới cho Mọt biết đấy nha. Mọt sẽ ghim comment có tâm nhất lên đầu đó. Còn bây giờ hãy like video và subscribe cho kênh Mọt Game và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo nha.